Mùa hè cũng nghỉ suốt 3 tháng trời, cái chuông ngẫm nghĩ mùa không hở chuông. Trong những ngày hè bọn mình đi vắng, chỉ còn tiếng ve, cái chuông lặng yên nhưng mình trên giá. Nó thấy chúng em, nó mừng vui quá, kỳ chuông đang gọi tiếng tân vào năm học mới, bọn ban tân bừng.